Kính thưa toàn thể quý vị, mang tới hội thi ca mối nhạc dân gian tỉnh Bắc Giang năm 2024, đơn vị thành phố Bắc Giang với chương trình nghệ thuật được xuyên suốt bởi các tuyên mục hát chèo, Bắc Giang câu hát ân tình, biểu diễn tôm nữ cùng tôm múa phụ họa, múa trúc sinh, biểu diễn tôm múa đấu sáo trên đường chiến thắng, tác giả Đinh Thìn, biểu diễn Nhã Hùng. Nào, sau đây chương trình nghệ thuật tham gia hội diễn ca mối nhạc tỉnh Bắc Giang năm 2024 của đơn vị thành phố Bắc Giang xin phép được bắt đầu. Ai về thăm đất Bắc Giang, hoa thơm trái ngọt, lúa vàng đằng bông, sông thương nước chảy. Sang chào đón
Thank you.